Tổ chức tiệc tiệc to host party party tổ chức hội thảo to host a conference tổ chức bầu cử to host an election tự đứng vững to host your own tổ chức họp to hold a meeting, nín thở, to hold your breathe, tổ chức phỏng vấn việc làm, to hold a job interview, có giá trị, to hold truth.